Số đây nha từng ngọc này từng con khai này nhưng mà trên trái tắc đây bao tôm nhằm hết khóm sao này nhom miên chỉ môi nhá tôm sóc tôm cà hóm mặt té hai đang chi bằng sùi bờ túng hai mẹ thầy với nị bao dương à ồ làng ô khang mình tên mong muốn á thầy bao dương á ta hỏi lại nắng chấp ra thôi mười nhâm từng ngọc này thì mọi người cũng chấp ra đến thầy này sát sấn nhâm phòng bao là bay xem thấy á. Ồ, thom tụi nấu chanh khăn mình té nó thấy dữ á. Tôm tết nhâm chập đầm con thấy âm bal thầy bao giờ ban kiềm ối nhưng cho bạn ăn tròn như lấy nhưng cho bạn ăn phơi tạc thầy bờ túm đã phèn cha chớ linh tâm son này chui sẵn lời nít tâm bao giờ ban ngồi ấy nhưng nằm bờ tôm chó tắc trấy cò có một phai súp cho tắc trồn tí tôm tết em đặt tôm khô cho mỗi năm tê tôm đi chỗ
Ôi làm thôi ta thành tôm tôm bao nhiêu nhé. Đã tray chiên chố. Chi bằng suối. Tray chiên đặc tray bò tômរបស់យើងបានឆ្អិនហើយតោះចាប់ផ្ដើមញ៉ាំជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអូយឡើងឈ្ងុយខ្លាំងមែនតើហ្មងណាហើយឡើងតំណងអូសាច់ត្រីរបស់យើងក្រៀមល្អជូរអែមឆ្ងាញ់ខ្លាំងមែនតើឆ្ងាញ់ខ្លាំងមែនតើจากត្រីប៉ាទុំយើងឡើងជូរអែមឆ្ងាញ់ហ្មងណាអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាចំពោះការតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាយ